với cô Nhật à? Chuyện đấy làm sao mà bác biết à? Cái gì mà bác chẳng biết. Giờ cháu muốn tán con dâu của bác ấy. Thì bác đã biết tính nó rồi. Phải có bác giúp đỡ cháu ấy thì cháu mới tán được nó thôi. Mà cái chuyện đấy là chuyện riêng của cháu với chị Nhật mà. Cần gì phải có sự đồng ý của bác à? Con ơi, mẹ giặt cam xong con làm cái xào mới để tí phơi cái cam nhá. Còn cái xào cũ thì phơi không nên rồi.
con làm thế này xong mới trốn lên à? Vâng, làm này xong rồi. Bây giờ con trai nó bảo sắp hết thuốc rồi, thì con trai còn chưa được chưa đến lương chứ. Mình thì làm ở trên công trường thì cũng chưa đủ tiền trả nợ nữa. Giờ thấy đâu tiền cho con trai đi mua thuốc rồi. Mình cứ ở như thế này không được. Con trai thì cũng tiền thì bao nhiêu tiền lương thì cần mua thuốc. Thì cũng biết kia làm thế nào được rồi. Bây giờ thì mình cũng phải đi kiếm cái khác để kiếm tiền.
bây giờ á, đi làm ở công trình á, thì ít tiền á. Ít tiền thì còn lại ít công nữa. Không có việc làm chứ ít việc lắm. Không biết lúc nào mới đi tìm việc gì được. Thì có tìm việc gì thì mình mới làm được, kiếm được nhiều tiền rồi mới làm giàu được. Không thì cứ như thế là không giàu được đâu. À, nghĩ đến rồi. Cháu Vân ấy, phải nói đến con cháu Mùi lại thích cô Nhật. Thôi, mình không biết làm thế nào, mình phải kiếm tí lộc của cháu Mùi lại mới được. Đấy, bây giờ đương nhiên mình bảo đi xin tiền thì cũng không được. Thì bây giờ ấy, mình xem thế nào, xem đi xem cháu Mùi thì cho mình đi làm quản lý quản lý bên đấy thì mẹ mới được cho cháu Mùi đi với cái con cái cô Nhật đấy. Không thì nếu không cho mình làm quản lý công trường ấy thì chắc mình cũng không cho cháu Mùi đi với cô Nhật được. Trước kia mình cũng được góp được bao nhiêu vốn cho cô Nhật rồi. Thôi, bây giờ thì mình lại đi kiếm một ít để làm lên vốn của nó đã mới được, kiếm một tí mới được, không thì không được đâu. Thôi, cứ đi thôi, đi xem. Con ơi, con ở nhà nhé, để đi ra ngoài tí. Mày ra ngoài làm gì? Để ra ngoài có ít việc. Thế lát đang đi để lát hộ con đứng nào đây đó. Vâng. Con của mình không làm được đâu. Thế cũng được. Để sau mình mới đi. Thế để con lắp cái này đã. Con mình không lắp được. Bây giờ con lắp cái cây này. Ra con lên đây. Rồi mẹ. Rồi, cắm nào đi. Để con mẹ nhấc một cây rồi đây. Cây này. Cây đấy.
vào hết chưa mẹ cho hẳn vào trong này để vào nữa bên này rồi mẹ dưới con thì con đâu đi cái đổ à cho cái này lên trên ta dùng dài đi, dùng dài còn chia đi thì coi như tan cái cho mẹ để dưới cho bạn nhé được này còn dưới con gặp nó đi rồi mẹ đi công việc thì vâng đi về sớm cho mẹ nhá vâng cái con sao giữ được à con được rồi thế thì mẹ đi nhá rồi. Thế là ok. Đấy. Ui giời, đấy cái áo. Mấy. Mang kê đây. Lòng nhẹ. Nặng. Đợi tạm. Thay ở thêm. Này tắt nặng. Rồi, cam được xây này.
rồi. Để phơi nay nắng cho là khắc khô thôi. Bây giờ có pha ở công trường cũng lấy về gần đủ rồi, chờ nắng khoảng 1-2 buổi là bắt đầu thi công được. Không biết giờ này chị Nhật đang làm gì nữa. Mà cái rãnh thoát nước không biết là hôm nay cô Vân trong này làm đến đâu rồi. Hôm trước mưa nhiều quá, đất đá lở hết xuống rãnh. Nay bảo cô Vân cho người đi khơi lại cái rãnh cho nó đẹp, sau đó là chờ lắp bê tông cống, bê tông rãnh. Tí nữa làm xong sổ sách này xong mình ra đây kiểm tra lại nữa. Biết thế hôm nay mấy cái giấy tờ này lên nhà chị Nhật làm để còn được gặp chị Nhật nữa. Còn được mình hôm nay buồn rồi. Chả biết hôm nay cho chị Nhật nghỉ ở nhà chị Nhật làm cái gì nữa. Cửa nó mở thế này chắc cháu ở nhà. Xe máy cũng thấy ở nhà, cửa cũng thấy mở cửa đó, cháu nó ở nhà. Thôi mình vào đây đang nghĩ cách làm thế nào đã. Cháu ở nhà. Bác, tôi cho bác qua nhà đi. Cảm ơn bác ngủ. Bác đi đâu vậy ạ? Bác xuống đây chơi một tí. Bác đến thì đó có việc gì vậy? Giờ bác xuống đây xem tình hình thế nào, công trường ấy cũng chuẩn bị làm chưa? Dạ, công trường chuẩn bị đổ bê tông rồi đấy bác ạ. Chẳng qua là mấy hôm nay trời mưa là chưa đổ được. Cháu đang đợi khô 1-2 buổi xong đó là cái mặt đường nó cứng một chút thì mình mới chở vật liệu được.
chứ nếu không thì trời mưa này đường ướt đấy, mình chở vật liệu các thứ vào là hỏng hết cái mặt đường, làm trời mưa này không làm được bác ạ. Bác cứ tưởng là lâu rồi không thấy cháu gọi làm việc. Cháu thì cháu cũng bảo rồi đấy, đến khi nào mà công trình bắt đầu đổ bê tông mặt đường ấy thì cháu sẽ gọi bác đi làm, nên là bác cứ yên tâm đi. Bác cũng không biết thì bác phải xuống đây để là tìm cháu xong thăm hỏi cháu xem À, thế nào bác mới biết. vâng, đấy cháu cũng hiểu mà, bác sợ lâu quá sợ phải có vấn đề gì hay là sợ cháu không gọi bác đi làm nữa. Không phải thế đâu, nhưng mà bác cũng nghĩ thấy lâu lắm rồi. Thế nên có công việc về gọi bác sớm tí, nhưng mà cũng thấy ở lâu rồi không thấy gọi đến. Để bác yên tâm đi. Chắc sắp tới là ấy rồi đấy, là đổ bê tông rồi đấy. Giờ cháu lấy cốc pha các thứ về hết rồi. Giờ cháu đang cho người đổ cái miếng bê tông rãnh dần rồi. Thế à? Chắc tầm khoảng hơn 1 tuần là đủ bê tông rãnh rồi. Còn cái mặt đường ấy thì giờ cháu cho chở hết vật liệu vào rồi, đá sỏi rồi xi măng các thứ có đầy đủ hết rồi, giờ chỉ chờ thời tiết thuận lợi là bắt đầu thi công thôi. Thế thì hôm nào đến ngày nào làm thì cháu gọi bảo bác mới biết. Và đấy, như đợt nọ cháu mới chuyển một cái đống vật liệu về để trứng nhà cháu này, bác đi qua đây bác có thấy không, cái đống vật liệu ở ngoài này. Nhưng mà thấy vật liệu đấy nhưng mà không biết có tưởng là họ làm ở đây hay làm chỗ nào không biết. Cái này là để làm cái đường trước mình đi làm đấy, chỗ bác đi xe cống đấy. Thế hôm nay là bác ở nhà ra đây tìm cháu hay là bác đi đâu tiện ngang qua đây ghé vào hỏi cháu vậy ạ? Cái đấy là bác ở nhà thôi. Kiểu bác ở nhà đấy, không có việc gì làm thì bác cũng ở nhà xuống đây xem làm chưa, thì nếu làm thì bác biết thì bác cũng muốn làm xong kiếm có thêm được đồng nào không. Muốn làm cái trước thì trả cho cháu hết xong là lại làm thêm ấy, kiếm có được đồng nào thì mua nọ mua kia ấy. Giờ ở nhà cũng ở không có việc gì làm. Cái chuyện tiền bác nợ cháu đấy á, cái đấy thì bác không phải lo đâu. Đợt trước bác đi làm cho cháu đấy thì cũng trả được gần hết rồi. Cái đấy thì còn một ít thôi, hôm trước cháu hỏi chị Nhật rồi. Còn cái việc đi làm ở công trình đấy thì bác không phải lo đâu. Mấy hôm nữa đến lúc mà thi công mặt đường ấy thì chắc là bác sẽ có công việc đi làm đều đều thôi, nhưng mà sẽ hơi vất vả đấy bác ạ. Bây giờ thời tiết vào mùa hè rồi, nó nắng nóng nữa. Mấy hôm nữa đi làm bác cố gắng lên nhé. Vâng, nếu khó thế nào thì bác vẫn làm được thôi. Vâng. Bây giờ bác muốn làm xong trả của cháu hết là bác cũng muốn kiếm thêm một tí thế thôi. Vâng. Vì bác ở nhà ấy cũng không có việc gì làm. Vâng. Bây giờ cháu thấy bác suy nghĩ như này là đúng đắn rồi đấy, chứ không phải như trước kia. Trước kia thì cháu thấy bác lười biếng rồi toàn không chịu làm, nhưng mà bây giờ cháu thấy bác có vẻ thay đổi rồi. Bác cứ thay đổi tốt như này là ai cũng quý đấy. Bác là bây giờ thay đổi rồi, nó biết rồi. Trước thì trẻ nó hay đi chơi, ham chơi quá. Bây giờ mình cũng hiểu rồi. Giờ bác cũng không ham chơi nữa. Chỉ nghĩ thế nào để kiếm được đồng nào hay đồng đấy thì hộ con trai bác. Vì con trai bác còn nhiều điều quá thì cũng khổ quá đi. Bác cũng nghĩ nhiều lắm rồi đấy. Đúng rồi đấy, bác nói thế cháu cũng đồng ý với cái ý kiến của bác đấy. Bây giờ bác phải thay đổi, bác phải chăm chỉ làm. Mà dạo này cháu cũng thấy mọi người ở công trường ấy khen bác phết đấy, cũng khen bác bảo là bác đi làm chăm chỉ, bác không hay nghỉ như kiểu là đợt trước nữa. Đây, cái đấy thì cháu không phải lo đâu. Được khó thì bác vẫn làm được. Bây giờ bác làm bác thấy đơn giản lắm.
Bây giờ thì có thế nào bác vẫn làm được mà. Bây giờ bác thấy khỏe hẳn người rồi. Bây giờ đi làm ấy, không như trước. Trước kiểu ở nhà nhiều ấy, toàn là thấy kiểu mình ở quen ấy, xong đi làm nó mềm lắm, không chịu làm. Bây giờ thì làm quen rồi, làm được rồi, cháu ạ, cháu không phải lo đâu. Và bây giờ bác thay đổi cái suy nghĩ thì bác mới có tâm trí để làm bác ạ. Như trước thì bác chỉ nghĩ đến ăn chơi hưởng thụ các thứ, thì bác không thể nào mà tập trung vào làm việc được. Bây giờ bác phải suy nghĩ đến cái chuyện lo cho cuộc sống các thứ thì bác mới có động lực để đi làm. Họ bảo là tư tưởng không thông bác mình tông cũng nặng mà. Bây giờ bác đã suy nghĩ thấu đáo rồi thì bác cảm thấy làm việc gì cũng rất là dễ. Này, Mà giờ bác thấy làm việc thì đơn giản lắm. mà thấy bác thay đổi như này chắc là anh Hằng cũng vui lắm nhỉ bác nhỉ. Mà Mà cháu cũng biết là bây giờ gia đình bác thì cũng đang gặp hoàn cảnh khó khăn, thì anh Hằng ấy cũng có nhiều việc cần dùng đến tiền, nên bác muốn đi làm sớm như này cũng đúng thôi. Thì cái chuyện về sức khỏe của anh Hằng đấy thì dạo này thế nào rồi bác? vâng, chuyện này cháu sao biết, có hai mẹ con biết thôi mà. Cái chuyện đấy thì anh Hằng nói với cháu rồi bác ạ. Thế á? Vâng. Thế thì nó nói ra thì cháu mới biết, thế thì chắc cháu không biết đâu. Nó bây giờ ấy, nó cần tiền nhiều lắm cháu ạ. Cháu cũng nghe các anh Hằng bảo là bây giờ nếu mà chữa trị thì chi phí nó rất là cao, khoảng hơn 3 đến 400 triệu của thế. Vâng. Bây giờ với hoàn cảnh của bác như thế thì cái số tiền đấy cũng rất là lớn. Tính cái số tiền đấy là lớn lắm ấy, bác bây giờ ấy, đang lo đây phân vân đây này, biết đi đâu mà kiếm được tiền hộ con thì mới đi làm thì mới được hàng tháng thì con cũng kiếm thì đủ ăn thôi, mà còn lấy cái số thuốc ấy thì nhiều, thì bây giờ bác cũng muốn đi kiếm thế nào mà hộ giúp con trai bác. Riêng tiền thuốc của anh Hằng mỗi tháng đã hết gần chục triệu rồi nhỉ bác nhỉ? Đấy, mỗi tháng phải hết chục triệu ấy, hơn chục triệu tí. Bây giờ tiền mua thuốc rồi còn tiền chi phí sinh hoạt nữa. Nếu như thế thì bác với anh Hằng phải cố gắng lên nhé. Vâng. Nếu mà bác đi làm ở công trường được nhiều thì bác cứ cố gắng làm xong rồi để giúp đỡ anh Hằng một phần nào đấy, chứ không để một mình anh Hằng đi làm thì chắc cũng không đủ để lo chi phí cho trang trải cuộc sống đâu bác ạ. Bác biết rồi, bác mới biết, bác mới nghĩ như thế, bây giờ ấy, bác cũng nghĩ thông rồi, bây giờ bác cũng biết nghĩ rồi, không như trước rồi, nghĩ là con trai thì đã bị như thế rồi thì cần tiền rất nhiều luôn, không phải là ít đâu. Vâng. Bác ơi bây giờ thì rất là cần nhiều tiền cháu ạ. Bác bây giờ tính nhá, công trường thì bác đi làm thì mỗi ngày có hơn 300 dưới thôi, thì tháng có được hơn 10 triệu tí, nhưng mà công việc lại không đều nữa, thì bác xem thế nào, cháu xem thế nào mà giúp tí bác với. Bây giờ bác cũng không biết đi đâu mà kiếm được tiền. Cháu với chị Nhật đã cố gắng tạo điều kiện giúp bác, cho bác đi làm ở công trình rồi mà bác còn muốn cháu giúp như thế nào nữa? Bác sao nói thế này, cháu đã giúp bác rồi thì giúp cho nó tròn đi. Thì bác muốn cháu giúp như thế nào nữa? Bây giờ ấy không nói thì cháu cũng biết rồi, thì bây giờ bác ấy đang cần nhiều tiền thì cháu xem thế nào cho cái công việc gì nó hơi nhiều tiền đấy để cho bác làm. Cái đấy à? Cái đấy thì chắc để cháu xem xét xem thế nào. Mà bây giờ bác phụ bữa chán rồi phải không? Không chán đâu, vẫn làm được, nhưng mà bác Bây giờ bác rất cần tiền. bác muốn chuyển từ phụ bữa sang
bộ phận xây phải không ạ? Không, xây bác không biết xây đâu. Đấy. Thế thì bác muốn làm như nào ạ? Bây giờ như bác thì nếu mà bảo muốn chuyển sang bộ phận xây thì cháu có thể bảo người đào tạo bác cho bác đi xây cũng được. Nhưng mà lương sẽ cao hơn. Ý bác là bác nói này là cháu ạ. Nói cháu cố gắng giúp bác đi. Hay là cháu Bác cứ nói này. cho bác thay cái cô Vân đi. Việc đấy đi. Cái đấy làm sao được bác? Bây giờ bác đâu có trình độ gì đâu. Bây giờ quản lý thì bác cũng không biết, mà trình độ học vấn của bác thì bác cũng không có bằng cấp gì, làm sao mà làm được bác? Không có bằng cấp nhưng mà đúng công việc đấy chắc bác làm được. Thì cháu lấy cô Vân ra thì bác vào làm chắc làm được. Nhưng mà chắc không được đâu bác ạ. Bây giờ đến cô Văn có trình độ, có học vấn như thế, cô ấy có kinh nghiệm mà cô ấy làm còn chưa tốt được, cho một người mới như bác vào làm sao mà được. Tí nữa công trình của cháu lại xáo trộn hết đấy. Cháu cứ từ từ ạ. Đừng vội, để bác thương lượng với cháu đã. Bác có chuyện gì muốn thương lượng với cháu à? Bác có chuyện mà nói với cháu ấy. Nhưng mà cháu cứ nghe bác nói thế đã. Vâng, nếu thế thì bác có chuyện gì bác cứ nói nhỉ? Cháu đang nghe đây. Đấy, cháu không phải là có tình cảm với cô Nhật à? Chuyện đấy làm sao mà bác biết à? Cái gì mà bác chẳng biết, bác biết hết mà. Nhưng mà chuyện đấy thì liên quan gì đến bác à? Sao bác lại bảo có chuyện muốn thương lượng với cháu rồi mà? Bác cứ vào việc chính nhỉ? Bác cứ có chuyện gì muốn thương lượng với cháu thì bác cứ nói đi. Đấy vì chuyện đấy, đang nói chuyện này. Cái chuyện đấy thì liên quan gì đến bác mà bác bảo là thương lượng với cháu à? Cháu nói sao không liên quan? Có liên quan mà. Trước ấy cũng là con dâu cũ của bác ấy. Nhưng mà con dâu cũ thì đã chia tay nhau rồi mà sao bác còn bảo liên quan đến bác là như nào, cháu vẫn chưa hiểu à? Còn liên quan chứ. Đấy là trước thì cũng một đời con dâu của bác, thì bây giờ cũng phải liên quan chứ. Bây giờ cháu muốn tán con dâu của bác ấy, thì bác đã biết tính nó rồi, phải có bác giúp đỡ cháu ấy thì cháu mới tán được nó thôi. Thế thì nếu muốn thế thì cháu cũng không tán được nó đâu. Với lại phải có sự bác đồng ý mới được. Nhưng mà cái chuyện đấy là chuyện riêng của cháu với chị Nhật mà, cần gì phải có sự đồng ý của bác à? Đúng đấy, phải có sự đồng ý của bác thì mới được thôi, không thì bác cũng chắc cũng không được đâu. Không, nếu các cháu cũng quyết tâm thì cũng không yên ổn với bác đâu. Nhưng mà bây giờ anh Hằng với chị Nhật đã bỏ nhau rồi, sao tự nhiên bác lại về đây, bác còn đòi can thiệp vào chuyện cuộc sống của chị Nhật nữa? Bỏ thì bỏ thôi, nhưng mà vẫn là phải liên quan đến các bác chứ. Bây giờ bỏ là bỏ chứ còn bác còn bảo liên quan gì nữa? Sao mà bác vô lý này? Không có chuyện đấy đâu. Vô lý cái gì? Từ trước ấy bác cưới về ấy có phải ít tiền đâu. Bác cưới mầm về rồi thì bây giờ chẳng bác chưa được đồng nào đâu. Cứ phải là bây giờ thì cũng phải bác đồng ý có cháu mới lấy được, mới yên ổn thôi. Bác không đồng ý thì không bao giờ yên ổn đâu. Không, chuyện này cháu không nghe đâu. Bác đừng mà nói lung tung nữa. Bây giờ bỏ nhau là xong rồi chứ còn bác còn định can thiệp vào chuyện cuộc sống của chị Nhật làm gì? Bỏ thì bỏ thôi. Con trai thì hay con cái thì bỏ nhau, nhưng mà còn bác ấy liên quan chứ. Ngày xưa cưới ầm ấy phải ít đâu, nhiều tiền lắm. Bác nhá, bác ra đây nói chuyện này với cháu, anh Hằng không biết rồi đúng không? Nếu mà anh Hằng biết bác ra đây nói chuyện này với cháu tí về kiểu gì anh Hằng cũng không đồng ý đâu. Bác đứng ở đây nói năng lung tung.
lung tung cái gì? Bác đã nói sự thật như thế rồi. Nếu các cháu muốn lấy nó thật sự vậy có sự đồng ý của bác chứ. Không, cháu không nghe đâu. Tự nhiên bác ra đây bác nói với cháu cái chuyện này. Nhưng mà bác thì nói sự thật như thế rồi. Sự thật cái gì? Bây giờ chỗ anh Hằng với chị Nhật, hai anh chị ấy đã bỏ nhau rồi, đã không còn quan hệ gì với nhau rồi. Bây giờ nếu mà chị Nhật muốn đến với ai đấy là quyền của chị Nhật. Tất cả cháu muốn yêu ai gì đấy thì đấy là quyền của cháu, chứ sao bác lại can thiệp vào chuyện cuộc sống riêng tư của bọn cháu? Bây giờ cháu đã quyết định là đi với cô Nhật đấy. Bây giờ cháu nếu lấy cũng phải quyết định phải cho một tí cái gì lợi ích cho bác mới được. Không thì bác không cho lấy không thế đâu. Bác đang dọa cháu đấy à? Bác đừng tưởng trước kia bác hay đi dọa người khác họ sợ. Bây giờ bác cứ quen cái thói đấy, giờ ra đây bác định dọa cháu nhá. Bác đừng nghĩ là cháu sợ bác nhá. Bác có dọa cháu đâu. Bác đã nói sự thật như thế rồi. Thế bác bảo là nếu mà không có sự đồng ý của bác thì chị Nhật không yên ổn đi lấy người khác. Thế bác định làm gì chị Nhật? Cứ thấy bác sự đồng ý của bác, thấy bác gật đầu bác mới được. Không thì cũng cháu đấy sợ nó cũng không yên ổn đâu. Thế bác định làm gì bọn cháu? Không làm gì. Bác chỉ nói thế thôi. Nói là cháu đã hiểu. Bây giờ xã hội công bằng rồi, mọi cái đều phải tuân thủ theo pháp luật. Bác đừng có mà dở cái thói như ngày xưa ra nhé. Bây giờ thời buổi bây giờ không như ngày trước nữa đâu. Bác đừng có mà có cái ý định dở những cái trò côn đồ như trước nhé. Không, bác không phải bây giờ có phải là dở cái gì quân đồ đâu. Bác chỉ nói thế thôi. Nếu cháu muốn đến cái cô Nhật đấy thì phải cũng có cái gì mà lợi ích cho bác thì mới được. Không thì nó cũng khó lắm đấy. Bác thì nó biết tính nó hết rồi. Không, chuyện đấy cháu không đồng ý đâu. Cháu nói rồi, bác đừng có mà ở đây nói năng lung tung. Nhưng chuyện của bọn cháu là bọn cháu tự quyết định. Bác không có quyền gì can thiệp vào cái chuyện đấy. Cháu với chị Nhật như thế nào thì bọn cháu tự quyết định thôi. Bác đừng có mà làm gì cho chị Nhật đấy. Cháu nói trước cho bác biết. Bác không làm gì cho nó đâu. Bác chỉ biết tính nó rồi. Nếu không có bác thì chưa chắc mà cháu đi được với nó. Thế tại sao bác vừa rồi bác dọa cháu bảo là nếu không cho bác lợi ích gì thì bác không cho bọn cháu yên ổn đến với nhau? Không phải là không cho yên ổn, nhưng mà cháu cũng nói là cháu phải biết được chứ. Bác thì nói thẳng thế này. Nếu cháu ấy muốn đi đến với cô Nhật ấy thì cháu cũng phải cho một công việc gì đó cho bác làm. Thì cháu đã cho bác làm công nhân ở công trường cháu rồi mà. Bác còn muốn như thế nào nữa? Nhưng mà cái công việc ấy cũng phải kiếm hay khá khá mới được. Còn làm cái việc nhỏ mọn thế này thì mỗi ngày có 200-300 thì bác không được đâu. Giờ ấy, cháu phải giúp bác ít nhất là cũng được làm cái quản lý ấy. Xong là bác mới nói chuyện với con dâu của bác thì cháu mới đi với nhau được. Không có chuyện đấy đâu bác ạ. Bây giờ chuyện cháu với chị Nhật có đến được với nhau hay không đấy là do bọn cháu thôi. Do bọn cháu có tình cảm với nhau hay không thôi. Chứ bác không thể nào mà quyết định hay là can thiệp vào cái chuyện đấy cả. Bác không can thiệp, nhưng mà nhé, có bác được làm như thế thì bác sẽ nói chuyện với nó thì cháu mới đi đến với nhau được thôi. Không thì bác cũng biết tính nó rồi đấy. Bác định nói dối cháu à? Giờ bác đi nói chuyện với chị Nhật thì cũng làm gì mà thay đổi được cái suy nghĩ của chị ấy. Bây giờ nếu mà chuyện bọn cháu đến với nhau ấy thì phải có sự tự nguyện đồng ý từ cả hai bên, chứ làm gì mà có chuyện bác nói mấy câu rồi chị Nhật quay ra đồng ý yêu cháu được. Không có chuyện đấy đâu, bác đừng mà nói lung tung. Bác không nói lung tung đâu, bác thì nói sự thật như thế đấy. Thế hóa ra là từ nãy giờ bác bảo là có chuyện muốn thương lượng với cháu là chuyện này à? Là chuyện
bác định lấy cái chuyện tình cảm của cháu với chị Nhật ra để đổi lấy cái công việc của bác à? Bác muốn cháu cho bác làm cái chức vụ cao hơn, xong rồi bác mới đồng ý cho bọn cháu đến với nhau à? Không có đâu bác ạ, nếu mà có mỗi cái chuyện này thôi thì bác không cần phải nói đâu, cháu không đồng ý đâu. Cháu nói thế thôi, nhưng không có thương lượng á. Lâu cháu mới đi đến với cháu mới đến được cái Nhật. Cháu với chị Nhật cứ đến với nhau đấy, xem bác làm gì được bọn cháu. Bác đừng mà dọa bọn cháu, tưởng cháu sợ. Cháu không giống người khác đâu. Bác có dọa cháu đâu, mà bác là chỉ nói sự thật như thế thôi. Cháu thấy là bác đang dọa bọn cháu đấy. Bác cẩn thận đấy. Lúc cháu nói ra đây cho anh Hằng biết thì đến lúc đấy bác đừng có mà hối hận. Thôi, cháu đừng mà có dọa cái câu này. Con trai bác cũng chẳng làm gì là bác đâu, chẳng nói đâu. Cái đấy là chuyện của bác và cháu thôi. Bây giờ bác cứ quá đáng như này là cháu nói cho anh Hằng biết rồi đấy. Bác có quá đáng đâu, bác nói sự thật là như thế rồi. Cháu nể tình bác là mẹ của anh Hằng nên là cháu còn nói chuyện tử tế với bác đấy. Chứ bác mà là người khác thì cháu đuổi bác ra khỏi nhà từ lâu rồi đấy. Bác lúc nào cũng nói chuyện vô lý. Cháu cứ tưởng là bác bây giờ thay đổi rồi. Lúc nãy cháu còn suy nghĩ tốt về bác. Thấy bác làm việc ở công trường mấy hôm trước thấy tích cực hơn một chút. Thấy mọi người có vẻ khen bác. Cháu tưởng là bác thay đổi rồi, hóa ra là bác vẫn như thế. Công việc thì bác thay đổi rồi, bác làm được. Nhưng mà cháu đấy đi đến mấy cái cô Nhật đấy thì không được. Vì trước sau cũng là không nên cũng là con dâu của bác. Thì cháu cứ nghĩ lại xem. Vì bác cũng đã cưới về rồi, tiền nong đầy đủ rồi thì cháu cũng phải nghĩ lại chứ. Có một tí sự công việc cái gì về bác mới được chứ. Nhưng mà bây giờ chuyện giữa hai mẹ con bác với chị Nhật đã kết thúc rồi mà. Bây giờ anh Hằng cũng đã với chị Nhật đã bỏ nhau rồi, hai người không còn liên quan gì đến nhau rồi. Bác tự nhiên bác để đến đây nói thế. Cháu cứ tưởng là bác thay đổi rồi. Bác bảo bác thay đổi thế này à? Cháu cứ nói mãi mà không liên quan. Quá liên quan rồi chứ, không phải không liên quan đâu. Nó có con cái nó vẫn còn đi lại chứ. Và bác xử bác chưa đồng ý và lấy cái tiền ngày xưa của bác ấy, bác đi lấy con dâu ấy, mình cũng phải có lợi ích một tí chứ. Làm gì mà đi không thế. Bác còn định đòi lợi ích cái gì nữa? Bây giờ trước kia đấy thì chị Nhật đã cống hiến cho gia đình bác như thế rồi, bây giờ bác còn muốn đòi cái gì nữa? Chị Nhật chưa đủ khổ vì gia đình bác. Nhưng mà công hiến cái gì? Bây giờ hai mẹ con còn công hiến cho nó kia. Bây giờ nhà này, nhà cửa này, vịt gà các loại ở trong hết ao này, cho nó hết thôi. Còn bác ấy, bác cưới về mà bác có được cái gì đâu. Nhỉ, cháu nói thế nào chứ. Nhưng mà theo bác nhìn cháu cũng rất là đẹp trai. Nhưng mà cháu tội gì mà định mà đi với cái cô Nhật này. Con thì không sinh được con nữa, cơm thì cơm nó không nói được nữa. Thế là cháu vẫn là lấy quay nó là tính nó. Đấy là chuyện riêng của bọn cháu bác ạ. Bác không cần phải quan tâm đâu. Cái chuyện chị Nhật có sinh được con hay không đấy là cũng không quan trọng lắm đâu. Nếu mà không sinh tự nhiên được thì bọn cháu có thể đi thụ tinh nhân tạo. Bây giờ thời buổi công nghệ phát triển rồi. Con nói là thụ tinh nhân tạo buồn cười lắm. Trước đấy có nhà ấy, bây giờ bác mất căn nhà ở trong này, bây giờ con trai phải chẳng đi làm đấy, có được đâu. Mấy trăm triệu tiền đấy, bây giờ mấy cả nhà cửa các gì cho nó hết đấy. Không được đâu cháu ạ. Không có chuyện đấy đâu. Chứ bác ấy, cái căn nhà đấy cũng vì mất bán cái căn nhà cũng vì thụ tinh nhân tạo ấy, mấy trăm triệu đấy, xuống đến Hà Nội đi làm đây, có được đâu, không có đâu. Bác lại bảo là
mất cái căn nhà này tại vì đi thụ tinh nhân tạo cho chị Nhật á. Chàng bán cả nhà cả ấy đi làm đấy, mấy trăm triệu đấy, phải ít đâu. Thế trước cháu nghe mọi người bảo là cái nhà này do bác đầu tư thua lỗ cái gì cơ mà, sao bác lại bảo là lại do chị Nhật rồi? Lúc đầu chẳng là bán đấy, bán đi thụ tinh nhân tạo mà, ở Hà Nội cơ mà. Thế là trước cháu hỏi bác thì bác cũng bảo là cái nhà này là do bác đầu tư vào tiền ảo cái gì đấy, sau đó là thua lỗ mới mất cơ mà. Giờ bác lại quay ra đổ lỗi cho chị Nhật, bác đang nói dối cháu à? Không phải dối đâu, trước là thật sự như thế, đã đi hết rồi, không có cái gì ảo ảo đâu. Cái này họ nó không thích bác thì họ nói thế thôi. Tất cả là đầu tư về con dâu của bác ấy. Bác có nói thật không ấy? Nó nói thật à? Chính xác rồi. Thế sao đợt trước bác lại nói với cháu bảo là cái thấy là bác bị người ta lấy mất cái tiền bán cái nhà này? Tiền đấy lên cho bác không biết đâu. Bác chỉ lúc đấy thì cũng giúp hộ con trai thì bán đi thụ tinh cái nhân tạo ấy. Đấy. Trước kia ấy, còn đi bệnh viện này, đi bệnh viện này, bệnh viện kia này, đi hết rồi. Hóa ra là không mất cha, có gì đâu, không có là con đâu. Thôi. Đi hết rồi. Chuyện đấy là chuyện riêng của gia đình bác, cháu không quan tâm đâu. Cái chuyện còn cái chuyện tương lai của con cháu đấy thì bác đừng có mà xen vào. Chuyện riêng của cháu với chị Nhật ấy bác đừng có mà xen vào chuyện của bọn cháu nói trước đấy. Bác mà làm gì cho chị Nhật là không xong với cháu đâu. Mà nếu mà bác ấy hôm nay đến đây chỉ để nói chuyện này với cháu thôi thì bác không cần phải nói nữa đâu. Bác đi về đi, cháu không muốn nói chuyện với bác nữa. Mà thì bác thì nhắc thế thôi. Vì con dâu của bác thì cũng phải có sự đồng ý của bác thì mới được. Thôi, bác chỉ nói thế thôi. Cháu cứ tự suy nghĩ lại đã. Xem thế nào, phải bảo bác. Bây giờ cũng bác cũng đi về ấy. Cháu nói trước rồi đấy, cháu không có suy nghĩ gì hết đâu. Chuyện của cháu là bọn cháu tự quyết định. Vâng, nhưng mà cháu cứ nghĩ lại đã, nghĩ lại xem thế nào. Thôi, bác không nói nhiều, bác chỉ nhắc thế thôi, bác đi về đấy. Thế thôi bác đi về đi, cháu không muốn nói chuyện này với bác nữa. Muốn nói cái này, muốn nói thì đội công việc cho nó nhẹ nhàng một tí mà cũng không được. Nhỉ, cái bác Sùng Tiến này tự nhiên lại về đây bảo là muốn trao đổi cái chuyện tình cảm của mình với chị Nhật để đòi lấy một cái lợi ích gì đấy, bảo là muốn đổi lấy cái công việc làm vị trí quản lý. Sao lại thế nhỉ? Mà mình chắc chắn là mình sẽ không cho đâu. Nhưng mà sao bà ấy lại biết cái chuyện này nhỉ? Hay là anh Hằng nói cho bà ấy biết nhỉ? Nhưng mà chắc có khi cũng không phải. Tại vì anh Hằng làm gì anh ấy nói ra cái chuyện này nhỉ? Tại sao bà ấy lại biết nhỉ? Mà thôi, cái chuyện tình cảm của mình ấy thì mình với chị Nhật tự quyết định thôi, không có liên quan gì đến bà Sùng Tiến này hết. Mà cái bà này cứ nói một đằng làm một nẻo hay sao? Lúc thì nói thế nọ, lúc thì nói thế kia. Cái nhà này trước thì bảo là do bà ấy đầu tư thua lỗ nên mới mất tiền, bây giờ lại bảo là đổ lỗi cho chị Nhật, tại chị Nhật nên bà ấy mới mất tiền. Cái bà này đúng là đã biết đường nào một lần nữa, cứ lúc thế nọ lúc thế kia. Hóa ra là bà ấy vẫn chưa thay đổi đâu, mình cứ tưởng là bà ấy thay đổi rồi. Đã thế rồi còn đòi đổi lấy cái vị trí quản lý của cô Vân nữa chứ. Cái bà này đúng là hết thuốc chữa rồi.